We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Video lần này, mình sẽ đưa mọi người tiếp tục tới kỷ thứ nhất của Trung Địa để tìm hiểu về một vị vua tối cao tiếp theo của tiên tộc Noldor trong cuộc chiến chống lại kẻ thù mạnh nhất mọi thời đại, chúa tể bóng tối Morgoth. Kỷ vật của ông để lại thì vẫn còn khá hiện hữu đặc trưng trong hai bộ phim về chúa nhẫn, đó là chúa tể những chiếc nhẫn và The Hobbit, và ông còn được lãnh chúa Elrond nhắc thoáng qua khi nói về kỷ vật của ông. Chắc hẳn mọi người còn nhớ trong The Hobbit phần 1, khi đoàn đồng hành của Thorin chạm trán lũ chôn núi, họ đã hạ được chúng và phát hiện ra gần đó có một hốc chữ của lũ chôn. Tại đây thì Thorin đã tìm thấy hai thanh kiếm tiên tộc và Thorin cùng với Gandalf đã sử dụng hai thanh kiếm này. Khi đoàn đồng hành tới Rivendell, họ đã được lãnh chúa Elrond, một trong những tiên tộc thông thái nhất còn sinh sống ở Trung Địa, giải đáp về nguồn gốc của hai thanh kiếm tiên tộc bí ẩn này. Với thanh của Thorin có tên là Ogritte, còn thanh mà Gandalf sở hữu có tên là Gamring, thanh kiếm thuộc về nước vua của Gondolin. Cả hai thanh kiếm đều được rèn bởi các thượng tiên của thiên quốc và thuộc về dòng tộc của lãnh chúa Elrond. Chủ nhân của thanh kiếm Gamring thực chất chính là cụ nội của lãnh chúa Elrond. Thanh kiếm Gamring đã theo Gandalf trong suốt một chặng đường dài trong công cuộc chống lại kẻ thù bóng tối, điều mà nó cũng đã từng làm với chủ nhân cũ khi xưa. Nó đã hỗ trợ Gandalf cực kỳ tốt với các cuộc chiến khốc liệt nhất ở cuối kỷ thứ 3, đặc biệt là cuộc giao đấu suốt 10 ngày với lại một con Bardock, một trong những kẻ thù đáng sợ của bóng tối ở thời kỳ sơ khai, vẫn còn tồn tại tới kỷ thứ 3. Về ý nghĩa của thanh kiếm này, mình cũng đã có một video riêng nói về nó rồi. Ai chưa xem thì có thể click vào link ở trên góc màn hình hoặc ở phần mô tả của video để xem lại sau khi xem video này nhé. Còn ở video này thì mình muốn nói tới chủ nhân đầu tiên của thanh kiếm này, đó là Thurgoll, đức vua tối cao của tiên tộc Noldor và cũng là đức vua cai trị vương quốc ẩn giấu Gondolin. Một nhân vật được cho là hy vọng cuối cùng của tiên tộc, có thể chống lại được sức mạnh ngày càng bành trướng của chúa tể bóng tối, là một trong hai người được thần biển cả và là Ulmo tin tưởng là có đủ khả năng để chống lại Angband. Dưới trướng của ông cũng là hàng loạt các dũng tướng mạnh nhất mà tiên tộc từng sở hữu. Điều đó cũng khiến cho ông trở thành người mà chúa tể bóng tối Morgoth muốn nhanh chóng tìm ra để loại bỏ nhất, để có thể kê gối ngủ cao đầu tại Trung Địa. Vậy đức vua Thurgoll là ai? Điều gì khiến cho ông trở thành hy vọng cuối cùng của tiên tộc Noldor? Và do đâu mà ông quy tụ được nhiều chiến tướng hùng mạnh tới vậy? Hãy cùng mình tìm hiểu về ông trong video lần này nhé! Thurgoll là con trai thứ hai của Fingolfin và là cháu nội của đức vua Finwë, một trong 3 vị vua thủy tổ của 3 dòng tiên lớn trên thế giới. Ông được sinh ra vào năm 1300 của thời đại hai cây thần tại thành phố Tirion của Thiên Quốc. Đây cũng là năm mà Finrod, con trai đầu lòng của Finarfin được sinh ra, có nghĩa là hai người họ sẽ cùng tuổi với nhau. Tại Trung Địa thì đây cũng là khoảng thời gian mà vương quốc Donria của vua Thingol được xây dựng. Thurgoll có một người anh trai ruột tên là Fingon, dưới ông là hai người em nữa, một trai một gái, tên là Arehel và Agon. Thurgoll được miêu tả là một tiên tộc có vóc dáng thuộc hàng rất là cao, ông cao tới 2,5 m, trong khi chiều cao trung bình của tiên tộc là 2,20 m. Thời gian ở Thiên Quốc thì ông đã kết hôn với một tiên tộc Vanja có tên là Elenwe và có một người con gái tên là Indria Kelerinda. Indria cũng chính là bà nội của lãnh chúa Elrond về sau. Thanh kiếm Harafang mà Elrond sử dụng chính là thanh kiếm của Indria. Sau sự kiện Morgoth sát hại đức vua Finwë, ông nội của Thurgoll, rồi ăn cắp cả báu vật Simari bỏ trốn sang Trung Địa, Fëanor, bác của Thurgoll, đã cùng với các con trai của mình trở về thành phố Tirion, thực hiện lời tuyên thệ và kêu gọi người dân Noldor cùng hướng về Trung Địa để báo thù cho đức vua Finwë. Thurgoll và cha của mình là Fingolfin đã không tán thành về việc này. Gia tộc Fëanor và gia tộc Fingolfin đã xung đột ngay tại quảng trường, nhưng Finarfin đã kịp thời can thiệp để giảng hòa cho đôi bên và yêu cầu mọi người suy nghĩ cho kỹ về quyết định này. Thurgoll và Finrod đã cùng nhau không tán thành về việc tiên tộc Noldor rời Thiên Quốc, nhưng đa số người dân Noldor đã biểu quyết là họ muốn sang Trung Địa. Mặc dù Fingolfin vẫn còn khá lưỡng lự về quyết định này, nhưng Thurgoll đã thuyết phục cha mình là nên sang Trung Địa. Lý do chính là Thurgoll sợ rằng người dân Noldor sẽ gặp nhiều khó khăn và nguy hiểm nếu đi theo sự dẫn dắt của Fëanor. Thurgoll muốn Fingolfin đi chuyến này để đảm bảo sự an toàn hơn cho mọi người và khám phá một vùng đất mới cũng sẽ rất là bổ ích. Vậy là Fingolfin đã chấp nhận thực hiện chuyến hành trình sang Trung Địa với một đoàn người dân Noldor chọn đi theo sự dẫn dắt của mình. Tuy nhiên thì những con tàu duy nhất đã bị gia tộc Fëanor sử dụng và họ không có ý định trả lại thuyền cho gia tộc Fingolfin sử dụng.
Fingolfin đã chọn một con đường khác để di chuyển sang Trung Địa, đó là băng qua cực Bắc băng giá, một con đường cực kỳ nguy hiểm để di chuyển, cho dù đó có là tiên tộc đi chăng nữa. Trong cuộc hành trình đó, đã có rất nhiều mất mát cho gia tộc Fingolfin khi rất nhiều người đã phải nằm xuống. Một trong những điều đáng tiếc đó lại xảy ra với chính gia đình nhỏ của Thorogorn. Vợ và con gái ông đều đã bị lạc và rơi vào một vùng nước. Thorogorn đã liều mình cứu họ, nhưng ông chỉ có thể cứu được con gái. Elendil đã bị băng bao phủ hoàn toàn, không thể cứu được nữa. Do đó mà về sau, ông không ưa gì gia tộc Fëanor vì ông coi sự ích kỷ của nhà Fëanor là nguyên nhân gián tiếp khiến cho vợ mình phải bỏ mạng khi còn chưa kịp tới Trung Địa. Khi tới được Trung Địa, ông đã dẫn theo những người dân của mình di chuyển đến vùng Neraz nằm ở phía tây của Hithlum để sinh sống. Đây là nơi cực kỳ an toàn trong thời gian đầu vì nó được bao phủ bởi những ngọn núi và phía trước nó là Hithlum, nơi mà đại quân của tiên tộc Noldor trấn giữ. Tại Neraz, Thorogorn cho xây dựng thành phố Windjammer trên sườn núi Therath với hướng nhìn ra bờ biển. Đây là thành phố đầu tiên được người dân Noldor xây dựng bằng đá tại Trung Địa. Cư dân ở đây không chỉ có tiên tộc Noldor mà còn có cả tiên tộc Sindarin. Tới năm 50 của kỷ thứ nhất, trong một chuyến hành trình cùng với Finrod dọc bờ Sirion, Thorogorn cùng với Finrod đều được thần biển cả Vala Unmo báo mộng. Unmo đã chỉ cho hai người họ cách để có thể chiến thắng được chúa tể bóng tối Morgoth, đó là xây dựng một vương quốc bí mật để phát triển sức mạnh. 3 năm sau, Unmo đã trực tiếp hướng dẫn cho Thorogorn tìm tới thung lũng ẩn Tumnadon. Sau đó Thorogorn đã về lại Windjammer, âm thầm lên kế hoạch thiết kế xây dựng một vương quốc ẩn giấu ngay tại thung lũng đó. Khi trận chiến vinh quang diễn ra, đem lại thắng lợi lớn đầu tiên cho tiên tộc Noldor, thì Thorogorn lại càng cảm thấy lo lắng bất an hơn khi kẻ địch có thể phản công bất cứ lúc nào. Ông nhanh chóng di chuyển nhiều tiên tộc lành nghề nhất tới thung lũng bí ẩn, bắt đầu xây dựng một vương quốc mới tại đó. Trong hơn 50 năm miệt mài xây dựng, cuối cùng vào năm 116 của kỷ thứ nhất, vương quốc của ông đã được hoàn thành. Ông đặt tên vương quốc là Gondolin, theo tiếng Quenya có nghĩa là tảng đá của âm nhạc và nước, nhưng tiên tộc Sindarin gọi đây là Gondolin, có nghĩa là tảng đá bí ẩn. Thorogorn đã ngay lập tức cho di rời toàn bộ người dân ở Neraz về Gondolin để sinh sống. Vala Unmo cũng trợ giúp ông trong việc xóa hoàn toàn mọi dấu vết di chuyển. Unmo cũng đã cảnh báo về ngày tàn của vương quốc khi sẽ có người phản bội, nhưng nếu điều đó xảy ra thì sẽ có người tới để báo tin. Trước khi rời đi, Thorogorn đã làm theo lời dặn của Unmo, đó là để lại trong thành phố Windjammer một thanh kiếm, thư tín và một chiếc mũ bảo hiểm cho người báo tin bí ẩn nào đó sẽ tới nơi đây. Khi toàn bộ người dân đã về vương quốc trong an toàn, Thorogorn chính thức trở thành vua của Gondolin. Mọi người vẫn sẽ phải tốn thêm một khoảng thời gian nữa để tu chỉnh lại vương quốc cho hoàn thiện nhất. Người dân tại vương quốc là 1/3 số người đã đi theo Fingolfin sang Trung Địa và những người Sindarin bản địa của Neraz. Khi cuộc vây hãm Angband diễn ra thì cuộc sống của người dân Gondolin vẫn chưa bị xáo trộn nhiều và ngày càng phát triển hơn. Trong khoảng thời gian này thì Thorogorn đã liên tục gửi các sứ giả tới Thiên Quốc để kêu gọi các vị thần giúp đỡ trong cuộc chiến chống lại chúa tể bóng tối Morgoth, nhưng tất cả đều đã vô ích. Tới những năm 400 của kỷ thứ nhất, một loạt các diễn biến đã xảy ra với em gái của ông là Arahel khi cô ta rời khỏi vương quốc rồi gặp một loạt các biến cố. Khi quay trở về thì cô ta mang theo con trai của mình là Merlin trở về. Merlin được Thorogorn chấp nhận và trở thành một trong những chiến tướng của Gondolin cai quản một nhà, đó là ngôi nhà của chuột chuỗi, nơi có các thợ mỏ trung thành với Merlin. Nói qua một chút về các ngôi nhà của Gondolin, họ bao gồm 12 nhà, với mỗi nhà sẽ có một chiến tướng là lãnh chúa cai quản khu vực được phân công. Họ có chức năng và nhiệm vụ riêng của mình. Nếu có vấn đề gì lớn thì các lãnh chúa sẽ được họp hội đồng cùng với nhà vua. 12 nhà đó gồm nhà của đức vua do Thorogorn lãnh đạo, bao gồm hoàng tộc và các vệ sĩ. Ngôi nhà mái vòm do Egamot lãnh đạo, đó là một gia tộc giàu có và đa phần là các cung thủ. Ngôi nhà cây do Gado lãnh đạo. Ngôi nhà hoa vàng do giang hồ chợ lớn Glorfindel cai quản. Ngôi nhà của đài phun nước do Ixalan lãnh đạo, họ làm nhiệm vụ bảo vệ đài phun nước và cánh cổng thứ 7 của vương quốc. Ngôi nhà chuột chuỗi do Merlin cai quản. Ngôi nhà đàn hạc do Sagan lãnh đạo. Ngôi nhà chim én, nơi có những cung thủ giỏi nhất Gondolin do Duilin lãnh đạo. Ngôi nhà cánh trắng do Thuo lãnh đạo. Ngôi nhà cột lớn và ngôi nhà tháp tuyết do Pelot lãnh đạo. Và cuối cùng là ngôi nhà của búa phẫn nộ do Rod lãnh đạo. Đây là ngôi nhà lớn nhất của Gondolin. Sau cuộc chiến ngọn lửa bất ngờ, Húrin và Huo, con trai của lãnh chúa nhà Hador bị Orc phục kích trong một lần truy sát. Họ đã được Vala Unmo chỉ dẫn và được đại bàng đưa tới Gondolin trú ẩn. Thorogorn đã chào đón họ nồng nhiệt vì ông nội họ là Hador đã phục vụ hết mình cho nhà Fingolfin, và Vala Unmo cũng đã từng dặn rằng hãy đối xử tử tế với các thành viên của nhà Hador của loài người. Một thời gian sau thì hai người họ muốn rời đi để cống hiến tiếp cho quê hương,
Thurgood đã chấp nhận để họ rời đi, họ cũng đã hứa sẽ không bao giờ tiết lộ bí mật về vương quốc của ông. Tới năm 472 của kỷ thứ nhất, Maroth tin rằng Angband giờ đây không còn mạnh mẽ như xưa nữa nên đã quyết định tổ chức một cuộc tấn công quy mô lớn thẳng vào Angband. Maroth sẽ phối hợp với cánh quân phía tây của Fingon. Thấy vậy, Thurgood đã quyết định góp sức cùng với anh trai mình trong trận chiến này. Ông đã bí mật di chuyển 10.000 chiến binh tinh nhuệ nhất của Gondolin lên đường, tiến tới trận chiến trong sự ngỡ ngàng và vui mừng đến từ người anh trai mình là Fingon, lúc này đã là đức vua tối cao của tiên tộc Nodor, thay cho Fingolfin đã hy sinh trước đó. Fingon đã tiếp nhận đội quân của Thurgood và họ đóng quân canh gác những con đèo ở Ciron, nhưng kế hoạch tấn công của Liên minh tiên tộc đã bị bại lộ. Morgoth đã không để cho cánh quân của Maroth có thể tụ hội cùng với cánh quân của Fingon. Morgoth muốn dụ Fingon rời khỏi vị trí đóng quân chiến lược đó, nhưng Fingon quá tỉnh táo để không rơi vào sự khiêu khích của kẻ thù. Nhưng đã có một đội trưởng tiên tộc mất bình tĩnh đem quân tấn công khi đã chứng kiến người anh trai của mình hy sinh. Fingon thấy không thể kiềm chế được quân đội mình nữa nên đã đem quân tổng lực tấn công. Kế hoạch của Morgoth bị chệch hướng khi quân đội Nodor tấn công quá nhanh và khủng khiếp, thoáng chốc đã tới tận cửa ngõ của kẻ thù. Nhưng đây lại là nơi kẻ thù áp đảo nhất, khiến cho đại quân tiên tộc Nodor bị mắc kẹt tại đó tới 4 ngày. Phải tới ngày thứ 5 thì Thurgood mới đem quân tới phá vòng vây để Fingon có thể rút lui bảo toàn lực lượng. Tại đây thì Thurgood cũng được gặp lại Húrin và Huo. Nhưng tin xấu là mặt trận phía đông, quân đội của Maroth đã bị bại trận quá nhanh. Khi mà Maroth đã bị phản bội từ chính loài người nhà Ulfang, quân đội của Gorung nhanh chóng di chuyển sang phía tây để tiếp viện, khiến cho tình hình đại quân phía tây ngày càng căng thẳng hơn. Godmog, chúa tể Barok cũng đã đích thân ra trận, tìm tới và hạ sát được Fingon, làm cho trận chiến ngày càng mất kiểm soát hơn. Thấy vậy, Húrin đã cầu xin Thurgood hãy rút lui trở lại Gondolin. Ông là hy vọng cuối cùng của nhà Fingolfin, còn Thurgood là vẫn còn hy vọng để có thể chống lại được bóng tối tại Trung Địa. Thurgood đành chấp nhận vì đại cuộc mà rút lui, bảo vệ hy vọng cho tiên tộc Nodor. Húrin và Huo đã cùng với quân đội loài người nhà Hado tạo thành một bức tường sống, anh dũng che chở cho Thurgood có thể rút lui an toàn, nhưng họ cũng đã phải trả một cái giá quá đắt khi Huo hy sinh, còn Húrin thì bị bắt sống. Sau sự kiện trận chiến muôn vàn nước mắt, Thurgood tiếp quản ngai vị đức vua tối cao của tiên tộc Nodor tại Trung Địa, thay cho người anh trai đã hy sinh của mình. Cũng vì sự hiện diện bất ngờ ở trận chiến muôn vàn nước mắt mà Morgoth cũng đã bắt đầu cảm thấy bất an với vương quốc bí ẩn Gondolin. Sau đó, Thurgood đã có gửi thêm 7 chiếc thuyền tới Thiên Quốc để nhờ các Valar giúp đỡ, nhưng tất cả những chiếc thuyền này đều đã bị đắm. Tới năm 490 năm của kỷ thứ nhất, Thuo, con trai của Huo, đã trốn thoát khỏi Hithlum khi nơi đây đang bị chiếm đóng bởi người Esterling. Thuo đã được chỉ đường tới tàn tích Windjammer để ẩn náu. Tại đó thì Thuo đã tìm thấy các di vật mà Thurgood để lại khi xưa. Thuo đã mặc nó vào và đi xuống biển. Sau đó Thuo được Valar Unmo chỉ đường tới Gondolin cùng với lời nhắn về sự diệt vong của tiên tộc Nodor và sự sụp đổ của Gondolin cho Thurgood được biết. Đến Gondolin, Thurgood tiếp đón Thuo trong nồng nhiệt và được lắng nghe lời nhắn từ Valar Unmo. Nhưng với sự tự hào và tin tưởng vào thành trì được ví như Tyrion bên Thiên Quốc, Thurgood đã không thực sự nghiêm túc với lời nhắn này. Tuy nhiên thì ông cũng không chủ quan quá nhiều khi quyết định cấm không cho ai ra khỏi vương quốc từ thời điểm đó. Vài năm sau thì Húrin được Morgoth thả ra. Húrin đã cố gắng tiếp cận Gondolin. Đại bàng chúa Thordo đã báo cho Thurgood việc này, nhưng Thurgood không tin tưởng vào Húrin nữa nên đã không trợ giúp Húrin. Điều này đã trở thành một trong những hối tiếc về sau của Thurgood. 7 năm sau, Thuo phải lòng Indria. Thurgood vốn đã coi Thuo như con ruột nên đã chúc phúc cho hai người tới với nhau. Điều đó làm cho Merlin căm phẫn vì hắn ta cũng yêu thầm Indria. Vì thế mà khi vô tình bị Morgoth bắt giữ, hắn đã chấp nhận yêu cầu của Morgoth, đó là tiết lộ vị trí của Gondolin với hy vọng có được Indria. Tới năm 510 của kỷ thứ nhất, có được vị trí của Gondolin, Morgoth đã đưa đội quân mạnh nhất của mình tới hủy diệt vương quốc. Đã có rất nhiều Barok và rồng tham chiến với chỉ huy là chúa tể Barok Godmog. Ngay lập tức, Thurgood triệu tập hội đồng các lãnh chúa tới cung điện. Tất cả mọi người đều ủng hộ ý kiến của Thuo, đó là rời bỏ thành phố để có thể cứu được người dân. Nhưng Merlin và Sagan đã thuyết phục được Thurgood rằng thành phố vẫn sẽ vững chắc trước đợt tấn công này. Thurgood đã đứng trên tháp của nhà vua theo dõi mọi diễn biến, trong khi cận vệ của ông đang thủ sẵn ở hết dưới quảng trường của cung điện, sẵn sàng bảo vệ nhà vua. Tại đây, Thurgood đã chỉ huy trực tiếp các lãnh chúa hỗ trợ lẫn nhau sao cho hợp lý nhất. Tuy nhiên thì rồng và Barok quá mạnh, các phòng tuyến dần dần thất thủ, tất cả tàn binh đã tụ lại quảng trường. Khi thấy Isilon đã cảm tử giết được Godmog, ông đã xuống quảng trường để tiếp sức cùng với mọi người. Thurgood đã tuyên bố rằng mình ở đây chiến đấu không phải vì chống lại lời nguyền của Mandos. Ông đã ra lệnh cho những người còn sống đi theo Thuo, rồi ném vương miện của mình xuống. Gado nhặt vương miện lên thì ông đã từ chối nhận lại, rồi tự mình leo lên đỉnh tháp để chiến đấu. Thuo không muốn bỏ rơi nhà vua, đã kêu người thuyết phục Thurgood hãy từ bỏ, nhưng Thurgood đã từ chối tới 3 lần. Ông nói rằng mình sẽ không bỏ rơi vương quốc của mình, ông muốn được chiến đấu bảo vệ ngôi nhà của chính mình.
Sau đó thì các con rồng bay tới, nghiền nát chân tháp, thổi lửa bừng cháy ngọn tháp của nhà vua. Đức vua tối cao của tiên tộc Noldor Turgon đã chính thức hy sinh. Inria đã khóc và than rằng đáng buồn đây lại là một sự mù quáng của một người khôn ngoan, và Tuo cũng đã trả lời lại rằng quá buồn cho một sự ương ngạnh của người mà chúng ta đều yêu thương. Turgon trong tiếng Sindarin có nghĩa là chúa thể thống trị hoặc là chủ nhân của chiến thắng. Trong một phiên bản khác thì được Tolkien dịch là chỉ huy của chiến thắng. Ông được miêu tả là hay mặc áo choàng màu trắng với đai vàng, trên đầu có đội vòng hoa hồng lựu. Ông cũng có nhiều cái tên gọi khác như là lãnh chúa của Nerad, đức vua của Gondolin, đức vua tối cao của tiên tộc Noldor tại Trung Địa. Tới khi Gondolin sụp đổ thì ông đã sống được 2426 năm. Turgon là đức vua tối cao thứ 3 của tiên tộc Noldor, sau cha và anh trai mình. Người kế nhiệm ông là cháu họ Gelgala, cháu nội ông là Eorendel cũng không tiếp nhận danh hiệu này mặc dù là người hợp pháp. Điều này tiếp tục xảy ra với lãnh chúa Elrond là chắt nội của Turgon nhưng cũng không tiếp nhận danh hiệu này từ Gelgala. Turgon làm vua của Gondolin được 394 năm và giữ danh hiệu đức vua tối cao của tiên tộc Noldor được 38 năm. Thanh kiếm Glamring của ông bị thất lạc tới kỷ thứ 3, có thể là do những con rồng thu nhặt về như một chiến tích, rồi qua nhiều biến cố, nó tới được hốc chữ của lũ chôn núi. Turgon có thể nói là một nhân vật bị lu mờ ngay từ đầu khi ông không thể hiện quá nhiều sự nhiệt huyết mạnh mẽ như các hoàng tử Noldor khác. Giữa một rừng các chiến binh Noldor hùng mạnh ở kỷ thứ nhất thì Turgon không quá nổi bật, chưa kể là ông cũng không hề tham gia các cuộc chiến ngay từ đầu. Nhưng ông lại thể hiện là một người có suy nghĩ vì dân tộc hơn là cái tôi của bản thân như những tiên tộc khác ngay từ lần đầu xuất hiện. Giữa một biển người đang trao đảo bởi những phát ngôn rực lửa của Fëanor thì Turgon lại không cảm thấy vậy, ông thẳng thừng chống đối lại những điều đó. Ông chọn tới Trung Địa không phải vì lòng căm thù như những người khác, mà ông tới Trung Địa là để bảo vệ cũng như chỉ đường cho những người dân của mình đi đúng hướng. Ở giờ phút cuối cùng, ông cũng đã tuyên bố rằng mình ra đi không phải là để chống lại lời nguyền của Mandus. Ngay khi tới Trung Địa, ông đã ngay lập tức đưa những người dân của mình tìm tới một nơi bình yên hơn. Điều đó làm cho những người nhận ra sai lầm của Fëanor cũng đã dần dần tự tìm tới nhà của ông, mặc dù ông không hề lôi kéo bất kỳ ai. Những điều đó đã biến ông trở thành một trong hai sự lựa chọn của Vala Ulmo gửi gắm, rằng nếu chỉ dẫn và hỗ trợ thêm cho mình thì Turgon có thể tìm được ra chiến thắng trước kẻ thù hùng mạnh cũng như bảo vệ tiên tộc Noldor được tốt hơn. Turgon cũng mang trong mình dòng máu của cả Noldor và Vanza, thừa hưởng những phẩm chất cao quý cũng như khả năng lãnh đạo tới từ cha và anh trai của mình, biến ông trở thành người thừa kế sáng giá nhất của ngai vị đức vua tối cao. Nhờ đó mà ông có được sự phục vụ của những chiến tướng tiên tộc mạnh nhất mà Trung Địa từng có như Isildur hay là Glorfindel. Tuy rằng ít tham chiến hơn các hoàng tử Noldor khác, nhưng ông cũng tỏ ra là mình không thua kém bất kỳ ai. Turgon được đánh giá là sẵn sàng hạ gục được một con Balrog, mặc dù không bao giờ lùi bước trước kẻ thù, nhưng ông lại là người bị cản lại nhiều nhất. Không giống như Fëanor chỉ được Vala Ulmo chỉ dẫn một chút ít, thì Turgon được Vala Ulmo nhiệt tình chỉ dẫn cũng như đưa ra các cảnh báo hết lần này tới lần khác. Điều đó cho thấy Ulmo đánh giá rất cao Turgon. Ulmo tin rằng nếu Turgon có đủ thời gian xây dựng sức mạnh thì ông có thể là một đối thủ khó nhai đáng gờm với đại Morgoth. Tuy nhiên thì mọi thứ đôi khi không đi đúng theo hướng của các vị thần. Turgon không thể để anh trai mình chiến đấu một mình, ông phải lộ diện để tiếp viện, khiến cho trận chiến chỉ còn là muôn vàn nước mắt chứ không phải là khóc cạn nước mắt. Tuy rằng Turgon và Fëanor là hoàn toàn trái ngược nhau, nhưng họ lại có một điểm chung chí mạng, đó là quá tự hào về sản phẩm mình tạo ra. Nếu với Fëanor là Cimmery thì với Turgon đó chính là Gondolin. Turgon đã quá tự hào về Gondolin để rồi nhận phải kết cục không đáng có, mặc dù mọi thứ đã được cảnh báo và ông hoàn toàn có thể từ bỏ được. Nhưng may sao là hậu duệ của ông lại có thể sửa chữa được sai lầm đó của Turgon khi mà chính cháu nội ông là Eorendel đã có thể là đầu tàu hạ bệ được chúa tể bóng tối để những công sức mà ông vun đắp không bị trôi đi. Và điều này thì đã được mọi người ở Thiên Quốc nói rằng chúa tể bóng tối Morgoth biết trước được rằng dòng dõi nhà Turgon sẽ là người hạ bệ hắn ta, nên hắn đã ra sức tiêu diệt Gondolin, nhưng hắn chưa lường trước được rằng hủy diệt Gondolin lại là điều kiện cần để dẫn tới thất bại của hắn về sau. Và ý chí của ông cũng đã được truyền lại cho muôn đời sau với sự hiện diện của Glamring. Niềm hy vọng chiến thắng bóng tối như được sống lại một lần nữa khi Gandalf nắm giữ được nó, góp một phần nhỏ cho chiến thắng toàn diện của mảnh đất Trung Địa của 6.000 năm sau. Gandalf và Turgon là hai nhân vật rất giống nhau trong cùng một thời điểm ở hai mốc thời gian riêng biệt. Họ đều là những lựa chọn của các vị thần, được các vị thần hậu thuẫn trợ giúp rất là nhiều. Họ cũng mang trong mình một nỗi niềm, đó được mang lại sự bình yên cho những người dân sinh sống tại Trung Địa. Họ đều lan tỏa cảm hứng, khiến cho mọi dân tộc xích lại gần nhau hơn. Với Turgon, đó là sự đoàn kết của tiên tộc Noldor và Sindarin trong vương quốc của ông từ những thời điểm rất là sớm, và ngay cả khi hai dòng tiên này mâu thuẫn cực lớn với nhau.
Cả hai đều chia sẻ thật lòng rằng họ sợ phải đối đầu với chúa tể bóng tối, nhưng hai người họ lại là những người duy nhất tìm được ra và đi đúng hướng con đường để có thể dẫn tới chiến thắng. Nhưng về số phận thì cơ bản là một tiên tộc và một vị thần đã là quá khác biệt rồi. Gandalf khá thoải mái với nhiệm vụ của mình, chúa tể bóng tối Sauron cũng dễ thở hơn khá là nhiều khi hắn đang ở trong giai đoạn yếu nhất có thể. Nhưng với Thorogorn thì đó lại là trách nhiệm, là gánh nặng mà mình ông phải đương đầu, đó là thần dân, là máu thịt của ông, kẻ thù cũng quá mạnh ngoài sức tưởng tượng. Gandalf có 2.000 năm để tìm ra chiến thắng khi tìm ra mắt xích người Hobbit, dùng những điều đơn giản để khắc chế lại bóng tối. Còn với Thorogorn, 400 năm là quá ngắn để làm bất kỳ điều gì, nó gần như là quá sức với một tiên tộc. Nhưng dù sao thì trong lòng người dân của ông nói riêng hay những dân tộc ở Trung Địa nói chung thì Thorogorn sẽ mãi là một vị vua hết sức tuyệt vời với quá nhiều sự kính trọng từ mọi người. Thorogorn tự hào về Gondolin không chỉ vì vẻ đẹp như quê hương Tirion của tiên tộc Nodor mà còn vì sức mạnh bí ẩn bất khả xâm phạm của thành phố. Ông chiến đấu tới hơi thở cuối cùng của mình để bảo vệ niềm tự hào đó nhưng vẫn muốn người dân của mình được rời đi trong an toàn. Đó có thể sẽ là một lý do chính đáng để ông có thể quay trở lại thế giới sớm hơn một chút vì những điều tốt đẹp mà ông đã cố gắng vì mọi người. Và vì ông cũng là vị vua tiên tốt nhất mà tiên tộc từng có, mình tin rằng ông sẽ nhận được ra thiếu sót của mình và được Middle-earth đưa trở lại sớm hơn ngày tàn của thế giới. Đó là toàn bộ chia sẻ của mình về đức vua Thorogorn. Các bạn nghĩ sao về vị vua tiên này? Hãy chia sẻ cảm nghĩ dưới phần comment nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. I see in your eyes the same fear that would take the heart of me. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Đừng quên ấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới Chúa Nhẫn. Xin chào. Not for ourselves, but we can give Frodo his chance.